Chào mọi người. Tại giờ anh em mình mới vừa ngủ dậy, giờ chuẩn bị đi làm rường tối câu tiếp mọi người. Đây, bạn mình nó đang câu cá ở ngoài đây. Giờ câu cá nấu cơm ăn mọi người. Còn ăn nữa không? Giờ này mới có 12 giờ mọi người, nắng lắm. Giờ hai tụi mình đang câu cá nấu cơm ăn. Được mấy con này? Ồ, nhiều rồi chứ. Một đống luôn mọi người. Sẽ khô chứ ăn gì hết. Mười 12 giờ nắng chang chang. 12 giờ tròn bóng mà không nắng chang chang. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Đây, bây giờ mình chuẩn bị lấy đồ nghề ra làm rường. Đây mình câu đêm một hôm này, cắn banh tà lông ha. Tan nát ở nhà này luôn đây. Đây mọi người, cắn banh chanh nữa đó. Giờ lo làm. Chà.
biết mà.
Mưa hả? Hả? Trang mưa. Cô đen mưa rồi. Mưa tới rồi. Bật xuống nhé. Đấy rồi đó.